Món ăn thường ngày đã trở lại với các bạn với món canh tôm nha đam. Nghe rất là phải không ạ? Nguyên liệu thì mình sẽ mua 2 bẹ nha đam khoảng 1 kg. Nha đam thì chọn những lá bự xíu nha, 2 củ hành tím, một xíu hành lá và 10 con tôm. Bây giờ thì mình sẽ bắt tay vô chuẩn bị sơ chế. Toàn bộ nguyên liệu rất là đơn giản và dễ mua. Tôm thì mình sẽ cắt đầu và lột vỏ. Tôm thì muốn lột vỏ dễ dàng thì chúng ta phải để cho nó chết tầm 10 phút ha. Tôm đừng có khi mua về nó còn sống thì mình để ngâm nước khoảng 10 phút là nó chết. Đừng để ngâm lâu quá nó sẽ bị rụng đầu và không ngon. Mới chết thì lột vỏ rất là dễ, còn không thì nó còn sống thì khó lột vỏ lắm. Rồi mình đã lột xong tôm, mình sẽ tiếp theo là mình sẽ đi băm hành để ướp vào tôm ha. Hành thì mình nên đập dập để cho ướp nó nhanh hơn, còn hành mà bào ra thì để phi thì nó sẽ tốt hơn, nó sẽ thơm và giòn hơn. Còn đập dập như vậy thì nó sẽ ra được nhiều nước, ướp vào thịt con tôm thì nó thấm nhanh hơn ha. Một nửa mình sẽ cho vô tôm nè, số còn lại thì mình sẽ cho vào đây. Để lát nữa mình sẽ phi hành cho thơm, mình xào tôm. Tôm thì mình sẽ ướp với một chút hành băm này, một chút muối, một chút hạt tiêu và thêm một xíu đường cộng với lại bột nêm nữa. Rồi toàn bộ nguyên liệu thì đơn giản và hàng ngày chúng ta đều làm có hết ha. Mình sẽ trộn cho tôm thấm đều. Rồi bây giờ thì xong rồi, mình sẽ đi làm nha đam để cho tôm nó thấm ha. Mình có 2 bẹ thì mình sẽ dùng 2 cách gọt vỏ khác nhau để các bạn cùng xem nha. Cách đầu tiên thì chúng ta sẽ cắt bỏ gai của hai bên nè, sau đó là dùng một con dao mỏng cắt liền về một mặt vỏ trước ha. Con dao này khá là mỏng nên là liếc cái thành nó rất là dễ. Rồi mặt còn lại thì mình sẽ dùng con dao liếc thẳng là chúng ta sẽ có một miếng thịt nha đam rất là ngon. Cái thứ hai là mình sẽ cũng cắt khúc ra, nhưng mà mình sẽ dùng dao bào. Mình sẽ cũng cắt gai trước nè. Cái dao bào thì thoải mái hơn cho những ai mà không quen dùng dao á. Bào tự do, độ dày mỏng thì nó giống nhau rồi. Mình cũng chỉ bào một mặt thôi á, mặt còn lại thì mình sẽ dùng muỗng để mình nào ra. Cách này thì rất là đơn giản và an toàn cho những người mà không biết xài dao. Mình sẽ rửa sạch và để ráo ha, cho nó hết nhớt. Nha đam thì rất là nhiều nhớt, bây giờ mình sẽ cắt theo sợi. Sau khi cắt sợi như vậy thì nó cũng sẽ ra nhớt một lần nữa, và lát nữa mình sẽ phải rửa lại. Mình sẽ cắt dạng sợi. Những miếng nha đam rất là ngon và sần sật luôn. Cái này nấu nha đam đường ngon lắm. Nha đam cắt xong mình sẽ bỏ vô một cái tô và mình sẽ ướp thêm một chút muối nữa. Rồi mình sẽ đảo đều lên. Sau đó thì mình sẽ rửa sạch nha các bạn. Đảo đều muối sẽ rửa sạch là sẽ hết nhớt. Hành lá mình sẽ sái thật nhỏ để lát trang trí. Nhiều hành lá một chút xíu, bởi vì làm món này có hành lá vô thì sẽ có thêm nhiều màu xanh thì đẹp hơn. Mình sẽ đi phi hành cho thơm. Rồi 2 muỗng dầu ăn mình sẽ cho hết số hành đã băm rồi còn lại vô. Xào cho vàng đều và thơm lên thì sẽ cho thêm tôm vô. Tôm đã ướp và rồi xào lên. Tôm mà ướp xong mà xào thì chúng ta phải xào trên lửa lớn để cho nó không bị ra nước ha, nó chín và nó xanh lại liền. Tôm luộc cũng vậy ha các bạn, mình luộc sôi lên khoảng 1 phút và bắt xuống là ăn được thôi, chứ để lâu thì nó sẽ bị ra hết nước, còn bã dai lắm. Mình sẽ cho thêm nước vô để nấu cho chín nè. Mình sẽ cho thêm một tô nữa ha. Bây giờ thì các bạn nhìn màu nước rất là đẹp rồi ha. Mình sẽ nấu cho sôi lên. Bếp thì nhanh sôi lắm, bây giờ nước đã sôi trở lại. Sau khi sôi trở lại thì mình sẽ vớt xứ bọt ra. Nấu tôm thì rất là nhiều bọt, thường là rất là nhiều bọt. Mình sẽ cho nha đam vô, toàn bộ nha đam đã ướp muối và rửa sạch để hết nhớt rồi nè. Mình chỉ cần nấu chín trở lại là có thể ăn được. Nước đã bắt đầu sôi trở lại thì mình chuẩn bị đảo đều lên và sẽ nêm lại một xíu nữa. Mình sẽ cho ra đây thêm một ít bột nêm và một chút đường, tại mình khá là thích ăn ngọt. Và bây giờ đó là mình sẽ mang ra để trang trí nha. Thành quả đây, xin mời các bạn.
Mình sẽ cho thêm một chút tiêu và hành lá. Và bạn đã có thể thưởng thức rồi, các bạn thử làm xem nha. Tôm thì rất là nhiều dinh dưỡng và nha đam thì tốt cho sức khỏe với nhiều vitamin. Các bạn hãy thử làm nha, có thể nấu với thịt bò cũng được. Cảm ơn các bạn đã xem, hãy like và theo dõi để ủng hộ kênh nhé. Xin cảm ơn.